Thầy ơi, tí nữa không có 10.000, tí cho 200.000 chứ. 20 à? 50. Ôi 50. Chúng mình để bà mua mấy cân đi làm quà. Hôm nay 40 bà lấy 2 cân nhá. 40 bà lấy 2 cân. Thịt cái mỡ mấy nhé. Còn đấy là ra mua. Cân 2 là tiền cân bữa. Na dai quả này chín rồi đấy này. Chắc na dai nhưng mà chưa chín kỹ rồi. Quả này quả na dai. Có này na dai không hay na bỏ? Đâu miếng thế hả? Này trong là bỏ đấy. Con lấy nhiều thế à? Chín lạng, cái gì vết của họ đâu. Bớt thế nào? Bớt thì mới cho 2 cân luôn. Chán đời. Có phải nó dai hay nó bỏ? Nó dai. Bở được, chỉ cần bở thì nó bở.
đó. Ở trong thùng cả. Đó. Bao thô lố ở đây. Đây này Quảng Ngãi này. Đấy. Bao thô lố rồi. Nhưng hôm nay là phải khách hết. Đấy nó. Có rau cải không? Có rau này thì. Em ơi, cái gì đấy? Cái này mất tiền, họ bán rẻ hơn họ bán. Giờ đi em. Cô quả này không? Cái nào? Đây là đưa chuột. Chua. Để Nga chơi mà. Đại quả thôi. Đi sáng bớt.